là một quốc gia nằm ở khu vực Trung Đông. Có lẽ người Việt Nam chỉ biết đến quốc gia này thông qua cuộc nội chiến kéo dài. Vậy ngoài chiến tranh, Syria còn có gì đặc biệt? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu trong video này nhé! Syria có tên đầy đủ là Cộng hòa Ả Rập Syria. Quốc gia này có diện tích 185.180 km². Syria có biên giới đất liền với 5 quốc gia khác gồm Thổ Nhĩ Kỳ, Iraq, Jordan, Israel và Liban. Syria cũng giáp với Địa Trung Hải về phía Tây và có khoảng 5 hòn đảo nhỏ ngoài khơi, trong đó đảo Awad là hòn đảo lớn nhất. Hiện nay, Syria được chia làm 14 đơn vị hành chính. Trong đó thành phố Damascus là thủ đô và cũng là thành phố lớn nhất của nước Cộng hòa Ả Rập này. Syria là quốc gia đa dân tộc. Dân số hiện nay vào khoảng 19,5 triệu người. Con số này chưa kể gần 2 triệu người đang tị nạn ở nước ngoài. Trong đó người Ả Rập chiếm khoảng 74% dân số. Tiếp đến là người Cút chiếm khoảng 10%. Còn lại là các dân tộc khác như người Turkmen, người Assyria, người Bosnia, người Hy Lạp. Khoảng 70% dân số Syria theo đạo Hồi dòng Sunni, 13% theo đạo Hồi dòng Shia. Phần còn lại người dân theo Công giáo, Chính thống giáo phương Đông, Tin lành, Druze. Ngôn ngữ chính thức của Syria hiện nay là tiếng Ả Rập, trong khi tiếng Anh, tiếng Pháp cũng được sử dụng rộng rãi như một ngôn ngữ thứ hai. Hiện nay, Syria đang sử dụng đồng bảng Syria là đơn vị tiền tệ chính. Syria có điều kiện địa lý rất đặc biệt. Dọc theo bờ Địa Trung Hải, một đồng bằng ven biển hẹp trải dài từ biên giới Thổ Nhĩ Kỳ đến biên giới Liban. Đồng bằng này tương đối bằng phẳng, mát mẻ và xanh tươi. Đây cũng là nơi tập trung các khu cảng chính của Syria là Latakia và Tartus. Tiếp đến là các dãy núi ở trong nội địa. Jabal al-Nusayriya, hay còn được gọi là Al-Ansariya, là một dãy núi nằm ở khu vực Tây Bắc Syria, chạy theo hướng Bắc Nam, song song với đồng bằng ven biển. Dãy núi này có độ cao trung bình khoảng 1.200m so với mực nước biển. Xa hơn xuống phía dưới là dãy núi Anti-Lebanon. Đây cũng là biên giới tự nhiên giữa Syria và Liban. Các sườn núi phía đông có phần ít mưa mà thảm thực vật không phong phú. Vùng núi Anti-Lebanon có núi Hermon. Điểm cao nhất của nó nằm ở biên giới giữa Liban và Syria với độ cao 2.814m so với mực nước biển. Đây cũng là điểm cao nhất trên lãnh thổ Syria. Hiện nay, phần lớn núi Hermon do Israel kiểm soát. Syria đang chiếm giữ các thị trấn nhỏ và cả đỉnh Hermon. Các khu vực phía nam, đông nam của Syria thuộc sa mạc Syria. Khu vực này nằm ở độ cao từ 600 đến 900m so với mực nước biển, sau đó hạ dần độ cao và ăn nhập vào biên giới của Iraq. Khu vực màu mỡ nhất chính là nơi con sông Euphrates chảy qua. Đây cũng là vùng nông nghiệp chính của Syria. Sông Euphrates có tổng chiều dài 2.800 km, chảy qua lãnh thổ Thổ Nhĩ Kỳ, Syria và Iraq. Đây là con sông lớn nhất và quan trọng nhất đối với người dân Syria. Nó cung cấp khoảng 80% lượng nước phục vụ tưới tiêu và sinh hoạt cho người dân Syria. Sông Euphrates cùng với sông Tigris đã kiến tạo nền văn minh lưỡng hà, cái nôi của văn minh nhân loại, mà Syria là một trong số những quốc gia thuộc phạm vi của nền văn minh này. Năm 1973, Syria hoàn thành việc xây dựng đập Taqwa trên sông Euphrates, sau đó là hồ Assad. Đây là hồ lớn nhất Syria với diện tích bề mặt là 610 km². Cùng với đó là mạng lưới kênh rạch rộng lớn để phục vụ tưới tiêu cho các vùng đất hai bên sông Euphrates. Địa hình ảnh hưởng rất nhiều đến khí hậu ở Syria. Bờ biển và vùng núi phía Tây có khí hậu Địa Trung Hải. Lượng mưa ở đây khá lớn, dao động từ 750 đến 1.000 mm. Nhiệt độ trung bình vào mùa hè là 32 độ C, còn mùa đông là khoảng 4 độ C. Vào sâu trong nội địa thì khí hậu mang tính lục địa hơn, với mùa hè nóng hơn, mùa đông lạnh hơn. Lượng mưa cũng vì thế mà giảm đi. Ở vùng núi, khí hậu có phần mát mẻ hơn. Ở các đỉnh núi cao, quanh năm được bao phủ bởi tuyết và sương giá. Hiện nay, Syria vẫn đang có những bất đồng về lãnh thổ. Cụ thể là nước này có rất nhiều bất đồng dai dẳng về khu vực biên giới phía Bắc với Thổ Nhĩ Kỳ. Thổ Nhĩ Kỳ luôn có những cuộc tấn công vào khu vực này, và vì thế nên tình hình biên giới giữa Syria và Thổ Nhĩ Kỳ luôn rất căng thẳng. Còn ở khu vực biên giới với Israel, Syria cũng có tranh chấp lãnh thổ ở khu vực cao nguyên Golan. Cao nguyên Golan trở thành tâm điểm trong cuộc tranh chấp lãnh thổ giữa Israel và Syria trong suốt nửa thế kỷ qua, bởi khu vực này không chỉ vô giá về mặt địa lý mà còn sở hữu lượng tài nguyên thiên nhiên khổng lồ. Bất chấp việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cùng các nước phản đối sự chiếm đóng của Israel với cao nguyên Golan từ năm 1967, nhưng hơn nửa thế kỷ qua, phía Israel chưa từng có ý định trả lại vùng đất này cho Syria. Mặc dù có diện tích nhỏ, nhưng cao nguyên Golan có vị trí chiến lược quan trọng. Cách thủ đô Damascus của Syria chưa đến 60 km, có tầm nhìn phủ trọn phía nam Liban, phía bắc Israel và phần lớn phía nam Syria.
Khi Syria còn kiểm soát vùng đất này, họ đã triển khai tới đây các hệ thống pháo, vốn từng xới tung miền Bắc Israel. Ngược lại, khi Israel kiểm soát cao nguyên Golan, họ đã giành thế chủ động trong trường hợp có xung đột với các quốc gia Ả Rập láng giềng. Điều khiến cao nguyên Golan trở nên quan trọng với Israel là bởi nguồn tài nguyên nước và đất đai màu mỡ. Dải đất này có độ cao trên dưới 2.000 mét. Đây chính là vựa dầu thô lớn, ước tính có hàng tỷ thùng dầu mỏ và khí đốt. Đối với Israel, nguồn tài nguyên quan trọng nhất ở cao nguyên Golan chính là nguồn nước ngọt. Cao nguyên Golan là lưu vực thoát nước của sông Jordan, hồ Tiberias, sông Yarmouk và có trên 200 mạch nước ngầm cỡ lớn. Israel nằm trong top 20 quốc gia thiếu nước trầm trọng và nguồn nước tại cao nguyên Golan đã và đang phần nào giải quyết vấn đề đó. Syria trước cuộc nội chiến. Là một quốc gia hòa bình và an toàn, dân tộc Syria là những người Ả Rập nhiệt tình, mến khách. Kinh tế của nước này trước cuộc nội chiến tương đối phát triển. Năm 2020, GDP của quốc gia này là 17,73 tỷ USD. GDP bình quân đầu người chỉ đạt 1.013 USD. Tuy nhiên, kinh tế của nước này trước cuộc nội chiến tương đối phát triển. GDP năm 2010 đạt 60 tỷ USD. GDP bình quân đầu người đạt 2.808 USD. Trong đó, nông nghiệp là ưu tiên hàng đầu trong các kế hoạch phát triển kinh tế. Tính đến năm 2010, nông nghiệp tạo ra khoảng 21% tổng sản phẩm quốc nội. Khi đó, khoảng 28% diện tích của Syria có thể trồng trọt và khoảng 21% được tưới tiêu. Công nghiệp chiếm một tỷ trọng lớn, trong đó công nghiệp khai khoáng là mũi nhọn của kinh tế Syria. Phốt phát là khoáng sản chính ở Syria. Ước tính, nước này có trữ lượng khoảng 1.700 triệu tấn. Syria cũng sản xuất khoảng 1,9% sản lượng đá phốt phát của thế giới và đứng thứ 9 trên thế giới năm 2009. Ngoài phốt phát, dầu khí cũng tạo ra nguồn thu đáng kể cho Syria. Theo OPEC, trữ lượng dầu mỏ của Syria đạt khoảng 2,5 tỷ thùng, đứng thứ 32 trên thế giới. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế, doanh thu từ dầu mỏ năm 2010 của Syria đạt khoảng 3,2 tỷ USD. Mặc dù chỉ sản xuất một lượng dầu mỏ, nhưng vị trí quốc gia này lại rất quan trọng khi là điểm trung chuyển năng lượng tiềm năng. Syria là một trong những quốc gia có đường ống dẫn khí đốt Ả Rập đi qua. Đây là đường ống dẫn khí đốt tự nhiên ở Trung Đông với tổng chiều dài 1.200 km, được xây dựng để xuất khẩu khí đốt tự nhiên từ Ai Cập sang Jordan, Syria và Liban. Ngoài dầu khí, các ngành công nghiệp nhẹ như chế biến lương thực, thực phẩm, đồ uống, thuốc lá, sản xuất xi măng, lắp ráp ô tô khá phát triển. Đặc biệt, dịch vụ là ngành phát triển nhất của Syria khi chiếm tới hơn 60% tổng sản phẩm quốc nội. Năm 2010, ngành du lịch mang lại cho Syria gần 10 tỷ USD. Có thể nói, Syria trước nội chiến là một nơi đáng đến. Là một trong số những quốc gia có nền văn minh lưỡng hà rực rỡ và từng được rất nhiều đế chế lớn cai trị, nên Syria là nơi lưu giữ nhiều di sản thế giới. Thành phố Aleppo là một trong những thành phố có dân cư sinh sống lâu đời nhất trên thế giới. Kiến trúc của Aleppo ngày nay là chứng tích cho rất nhiều triều đại trong lịch sử và gần nhất là đế chế Ottoman. Các công trình kiến trúc của Aleppo là kết hợp của kiến trúc thời đế quốc Đông La Mã, kiến trúc Hồi giáo và cả Cơ đốc giáo. Là trung tâm văn hóa và thương mại trong thời kỳ hoàng kim của con đường tơ lụa từ thế kỷ thứ 12 đến thế kỷ thứ 15, Aleppo là một trong những thành phố lớn nằm dọc theo đó và trở thành điểm trao đổi lụa và gốm sứ Trung Hoa, bông Trung Á, gia vị Ấn Độ, pha lê và thủy tinh Italia, đồ kim loại từ Ba Tư và Iraq, hương liệu từ Zanzibar và vùng Viễn Đông. Nơi đây đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới năm 1986. Tiếp đến là thành phố Damascus, thủ đô của Syria. Đây cũng là trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa, giáo dục của đất nước này. Nhiều học giả cho rằng đây là nơi có người cư trú liên tục lâu đời nhất trên thế giới. Nó có thể được hình thành từ 3.000 năm trước công nguyên và cái tên Damascus được ra đời ở thế kỷ thứ 15 trước công nguyên. Damascus là nơi tập trung các cơ sở nghiên cứu khoa học và giáo dục của Syria, gồm trường đại học Damascus, Bảo tàng Dân tộc Quốc gia Damascus, Thư viện Arad. Damascus còn được gọi là hòn ngọc của phương Đông. Nhà văn Mark Twain từng ca ngợi Damascus là thiên đường trên mặt đất với nhiều địa điểm nổi tiếng như Bảo tàng Dân tộc Quốc gia, Thánh đường Hồi giáo Umayyad và các công trình kiến trúc tôn giáo uy nghi, tráng lệ với niên đại hàng nghìn năm tuổi. Ngoài ra, rất nhiều thành phố khác trên lãnh thổ Syria đã có tuổi đời hàng nghìn năm. Cùng với đó là các công trình kiến trúc vĩ đại như thành cổ Palmyra của thành phố Homs, tu viện Công giáo Diyama Musa, nhà hát La Mã Bosra. Tuy nhiên, đó là trước khi cuộc chiến nổ ra. Cuộc chiến tại Syria được cho là một cuộc chiến phức tạp nhất trên thế giới bởi nó được chia thành nhiều phe và có sự tham gia của nhiều quốc gia, trong đó có Nga,
Hoa Kỳ, Thổ Nhĩ Kỳ, Iran, Ả Rập Xê Út. Mỗi nước lại giúp đỡ một phe phái khác nhau nên đã khiến cho cuộc nội chiến này kéo dài dằng. Đầu năm 2011, do sự bất mãn của chính phủ về tình trạng tham nhũng và khiến dân đói khổ cũng như thiếu quyền tự do dân chủ, người Ai Cập và Tunisia đã đứng lên biểu tình, tiến hành lật đổ chính phủ. Có chung những bức xúc, người dân các nước Ả Rập khác cũng làm theo, tạo nên một làn sóng mùa xuân Ả Rập. Đây cũng là động lực để những người dân Syria lên tiếng đòi quyền tự do thay vì ngợi cả chính phủ. Sau đó, Tổng thống Bashar al-Assad đã ra lệnh xả súng và bắt giữ nhiều người biểu tình. Cơn thịnh nộ lan rộng khắp Syria và nhiều người yêu cầu ông Assad phải từ chức. Sau đó, cuộc đụng độ giữa người dân và chính phủ leo thang thành cuộc nội chiến. Lợi dụng sự bất ổn, một nhánh của Al-Qaeda đã thành lập nhánh khủng bố gọi là Jabhat al-Nusra. Mục tiêu của chúng là lật đổ các chế độ bội đạo ở khắp Trung Đông và thay thế bằng các chính phủ Hồi giáo. Tiếp đến, người Cút cũng chống lại Syria. Hiện nay, trên thế giới có khoảng 35 đến 40 triệu người Cút. Họ sống tập trung ở Thổ Nhĩ Kỳ, Syria, Iraq, Iran. Về chính phủ Syria thì họ được hỗ trợ bởi Iran và Hezbollah, một nhóm chiến binh người Liban do Iran hậu thuẫn. Cùng lúc đó, Ả Rập Xê Út cũng nhảy vào, bơm tiền và vũ khí cho phiến quân chống chính phủ. Năm 2013, quân đội chính phủ sử dụng vũ khí hóa học để tấn công quân nổi dậy, khiến nhiều người dân thường thiệt mạng. Ngay sau đó, phía Hoa Kỳ dọa sẽ không kích nếu chính quyền Assad không dừng lại. Năm 2014, một nhánh của Al-Qaeda tách khỏi tổ chức và tự xưng là nhà nước Hồi giáo Iraq và Syria, gọi tắt là ISIS hay IS. Sau đó, nhóm này đưa phiến quân đến Syria nhưng không phải để chống lại chế độ Assad mà là để tấn công Jabhat al-Nusra và người Cút. ISIS sau đó đã thay thế Al-Qaeda thành lập một tổ chức mới tại Syria lấy tên là Caliphate. Cũng trong năm đó, ISIS tiến hành khủng bố, đánh chiếm các vùng đất của Iraq và tiếp tục mở rộng Syria. Chúng trở thành lực lượng mạnh nhất và kiểm soát được phần lớn lãnh thổ Syria. Sau đó cả thế giới lên án và truyền thông chuyển hướng sang tổ chức này. Quân nổi dậy và quân chính phủ vừa chống lại ISIS vừa nghênh chiến với nhau. Ban đầu Hoa Kỳ muốn tấn công chế độ Assad, nhưng sau đó đã chuyển sang ISIS và nhánh Caliphate tại Syria. Tháng 8 năm 2015, Thổ Nhĩ Kỳ tấn công người Cút, sau đó người Cút cũng tham gia đánh ISIS. Điều này dẫn đến sự lộn xộn và phức tạp. Hoa Kỳ coi ISIS là kẻ thù, trong khi Thổ Nhĩ Kỳ, đồng minh của Hoa Kỳ, lại đánh người Cút, một lực lượng đang hỗ trợ Hoa Kỳ đánh ISIS. Tháng 9 năm 2015, Nga cũng nhảy vào để chống ISIS và hỗ trợ chính quyền Assad. Sang đến năm 2016, Donald Trump đắc cử Tổng thống Hoa Kỳ, ông tuyên bố rút quân khỏi Syria. Cuối cùng, dưới sự hậu thuẫn của không quân Nga và nhóm Hezbollah, không quân chính phủ đã đẩy lùi quân nổi dậy ra khỏi các thành thị, đồng thời tái chiếm các lãnh thổ bị ISIS chiếm đóng. Đến năm 2017, chính quyền Assad đã lợi dụng vũ khí hóa học khiến 85 người thiệt mạng, trong đó có cả trẻ em. Ngay sau đó, Hoa Kỳ ra lệnh không kích các điểm có vũ khí hóa học ở Syria. Trong những năm tiếp theo, Nga, Iran tiếp tục hỗ trợ cho chính quyền Assad và hiện chính quyền này đã kiểm soát được phần lớn lãnh thổ đất nước. Về phía ISIS, năm 2019, phía Hoa Kỳ tuyên bố đã đánh bại phiến quân này. Tuy nhiên, Hoa Kỳ vẫn chưa rút quân khỏi Syria mà vẫn duy trì một lực lượng ở phía đông bắc trong khu vực do người Cút kiểm soát. Vậy sau một thập kỷ chiến tranh, Syria còn lại gì? Sau khi cuộc chiến nổ ra, kinh tế của Syria đã lao dốc không phanh. Nền kinh tế đã bị ảnh hưởng bởi các lệnh trừng phạt và hạn chế thương mại với tất cả các nền kinh tế hàng đầu thế giới như Liên đoàn Ả Rập, Úc, Liên minh châu Âu, Nhật Bản, Đài Loan, Hàn Quốc. Các lệnh trừng phạt liên quan đến nội chiến đã tàn phá kinh tế của Syria. Theo Liên Hợp Quốc, thiệt hại kinh tế từ cuộc chiến này có thể lên tới hơn 300 tỷ USD và 1/3 số nhà ở, 1/2 cơ sở y tế, giáo dục bị phá hủy. Gần 2 triệu người dân phải đi tị nạn. Lạm phát luôn phi mã và thuộc top những quốc gia có lạm phát cao nhất thế giới. Hình ảnh một đất nước hòa bình và người dân thân thiện nhanh chóng biến mất. Thế giới chỉ nhớ đến Syria thông qua các cuộc nội chiến khốc liệt. Homs đã từng là một thành phố xinh đẹp, một trung tâm công nghiệp sầm uất, nhưng tất cả đã thay đổi khi giao tranh nổ ra, phiến quân ISIS chiếm đóng Homs và gây ra tình trạng bạo loạn chưa từng có. Thời gian, tuổi thơ, hạnh phúc giờ chỉ còn là những mảnh ký ức vương vãi trong những đống đổ nát. Các ngôi nhà lành lặn nhất cũng lỗ chỗ những vết đạn. Dọc theo những con phố chỉ là những tòa nhà siêu vẹo, đổ nát. Hàng nghìn người đã bị phiến quân ISIS giết hại. Bệnh viện trung tâm thành phố Homs, nơi từng cứu sống rất nhiều người, đã trở thành nơi chứng kiến những cuộc thảm sát đẫm máu. Nhà thờ Thánh Takla đã có hàng nghìn năm lịch sử, nhưng sau khi phiến quân IS tấn công, nơi đây đã chứng kiến rất nhiều tội ác.
chốn tôn nghiêm của người Cơ đốc giáo đã bị biến thành một bãi chiến trường. Ở ngoại ô thành phố Damascus hoa lệ, các trại tị nạn là nơi chất chứa những nỗi đau thương của người dân Syria. Đa phần trong số đó là trẻ em, những gương mặt rạng rỡ đẹp như thiên thần, nhưng thật khó để có thể tưởng tượng, phần lớn các em bé đều mất cha. Bao bọc thủ đô Damascus là các chiến hào, từng tòa nhà đều là nơi giằng co giữa quân đội chính phủ và phiến quân, ngày nào cũng có những trận giao tranh. Không biết bao nhiêu người đã ngã xuống, bao nhiêu gia đình đã ly tán. Quang cảnh khi ấy sẽ khiến cho ngay cả những người sắt đá nhất cũng phải bật khóc thành tiếng. Sau hơn 10 năm, cuộc nội chiến đã cướp đi sinh mạng của gần 400.000 người, gần 200.000 người mất tích và 1/2 dân số Syria phải đi lánh nạn. Cho đến nay, Syria vẫn chưa vơi đi tiếng súng. Người Syria vẫn đang dùng súng của Nga, của Hoa Kỳ, của Israel để bắn vào nhau. Suy cho cùng, không có Đức Thánh Allah hay Đức Chúa Trời nào lại dạy cho người ta giết người cả. Hiện tại, Syria đã gia nhập sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc. Chính phủ nước này đang làm tất cả để tái thiết đất nước. Hy vọng trong tương lai, người dân đất nước Syria sẽ hòa bình trở lại. Đó là một chút thông tin về đất nước Syria. Các bạn thấy đất nước này thế nào? Hãy để lại ý kiến cho chúng mình được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại!